Khéo hơn, khéo hơn, khéo hơn. Cũng lễ của một người. Nhưng mà cháu pha 4 đến chiều vẫn không. Nhất pha, tam pha, thứ lớn. Cái người nào của ấy thứ là quan trọng. Quan trọng người pha ấy. Hai nước ở đây này. Như thường đấy, cứ về hàng tuần các cụ nhá. Rồi các cụ cụ nào bận thì xem trên hình ảnh, cụ nào không bận thì ra thủy đình uống trà. Năm là người khen. Đấy. Nghèo ở đâu kêu? Đây, có câu cây kia. Cụ Mấy năm đi các cụ. giới thiệu với mọi người, đây là cụ Bảo con nhà bà Duy. Đấy. Nam. Cụ này thì mời các cụ đặt tên cho. Có Thế Vinh nó mang về. Đây. Ông ông chạm rồi. Chào mọi người nha. Tôi Kéo đến nó lấy, không phải là không gần. Đấy, chạm gần ông về.